Xin chào mọi người, hôm nay sẽ chơi trò chơi con chim xanh nha. Lúc này hình như thằng em nó ăn trộm con chim nè. Lúc này Ti đi ròng ròng mà quên ấn cái cửa thử. Ồ, con chim xanh nè. Nhặt được chiếc điện thoại rồi mà video dài quá rồi, hẹn gặp lại video sau nha.
Lúc này định không uống mà nó ép uống. Mình uống không mệt mà nó mệt. Bị mù đứng kế bên mà không thấy cần câu mặt cười. Nhìn vô tri vãi. Một thời gian sau mới thấy cái cần câu trầm cảm.
Đùng một cái hết hồn. Cứ đi tới đi lui không biết làm gì. Con chim trên đồng hồ cũng màu xanh. Lúc này chưa biết nó cao cần ghế. Video cũng dài hẹp, các bạn video sau chơi tiếp nhé.